Xin kính chào quý khán giả. Tôi là bình luận viên Phú Lam. Kính thưa quý khán giả, trong buổi trò chuyện hôm nay của chúng ta, như thường lệ, cũng trải qua 4 phần trò chuyện để nhìn ra sự thật đằng sau. Phần 1 là khi cứu trợ trở thành cú đấm tài chính và bạn không kịp né. Phần 2 là khi đám đông trở thành cơn lũ và bạn không kịp trèo lên bờ. Phần 3 là khi tăng giá không phải là phục hồi, mà là lời cảnh báo. Phần 4 giữ tiền. Nghệ thuật sống còn trong thời đại tiền nóng. Kính thưa quý khán giả, bây giờ chúng ta hãy bắt đầu với phần 1. Khi cứu trợ trở thành cú đấm tài chính và bạn không kịp né. Hãy tưởng tượng một buổi sáng bạn thức dậy, mở điện thoại và thấy số tiền bạn dành dụm suốt 20 năm từ những lần ăn mì gói thay vì đi nhậu bỗng dưng mất giá. Không phải vì bạn tiêu xài hoang, mà vì ai đó ở tầng cao đã quyết định bơm tiền để kích thích kinh tế. Nghe thì có vẻ như một hành động nhân đạo, nhưng thực tế thì giống như tiêm adrenaline vào một bệnh nhân đang hôn mê, chưa rõ cứu sống hay làm tim ngừng đập. Gói bơm tiền 2,5 triệu tỷ đồng, tương đương gần 100 tỷ USD, được tung ra như một chiếc phao cứu sinh. Nhưng với tôi, nó giống một cơn sóng thần tài chính, đủ sức cuốn trôi cả những người tưởng mình đang đứng trên bờ an toàn. Và điều nguy hiểm nhất, sóng thần không báo trước. Nó không gửi email, không nhắn tin, không livestream. Nó chỉ đến và cuốn đi. Tôi từng tin rằng khi nhà nước bơm tiền, mọi thứ sẽ tốt lên, lãi suất giảm, doanh nghiệp khởi sắc, người dân có việc làm, đời sống dư dả. Nhưng rồi tôi nhìn vào thị trường, nơi vàng lập đỉnh, chứng khoán nhảy múa, bất động sản rục rịch. Và tôi phải tự hỏi, đây là phục hồi hay là cơn sốt đầu cơ đang lên đỉnh? Một hồ nước và hòn đá 2,5 triệu tỷ. Hãy hình dung một hồ nước phẳng lặng, rồi ai đó ném xuống một hòn đá khổng lồ, trị giá 2,5 triệu tỷ đồng. Những vòng sóng lan ra ban đầu trông rất đẹp, sinh động, mới mẻ, đầy hy vọng. Nhưng nếu bạn đang ngồi trên một chiếc thuyền nhỏ, chiếc thuyền mang tên tiền tiết kiệm, thì những vòng sóng đó có thể lật úp bạn bất cứ lúc nào. Và điều khiến tôi lo ngại nhất là rất nhiều người đang mải mê ngắm sóng, mà quên mất rằng nước hồ đang chảy xiết, kéo họ ra xa bờ từng giờ từng phút. Phản ứng thị trường, vàng tăng, chứng khoán bật, bất động sản nhúc nhích. Nghe quen không? Ngay sau khi gói bơm tiền được công bố, thị trường phản ứng như thể vừa được tiêm vitamin tổng hợp, vàng lập đỉnh mới, chứng khoán tăng vọt, bất động sản bắt đầu rục rịch. Truyền thông gọi đó là tín hiệu phục hồi. Nhưng với tôi, đó là dấu hiệu của một cơn sốt đầu cơ đang nóng lên. Giống như người sốt cao nhưng vẫn được khen là mặt hồng hào. Tôi đã chứng kiến điều này ít nhất 3 lần trong hơn một thập kỷ qua. Kịch bản quen thuộc, ban đầu là phấn khích, sau đó là hưng phấn cực độ, rồi đến cú rơi tự do khiến nhiều người mất sạch những gì tích góp cả đời. Và điều chua chát nhất, những người nghĩ mình đứng ngoài cuộc chơi, không đầu tư, không vay ngân hàng, không giữ cổ phiếu, lại là những người chịu thiệt hại đầu tiên. Làm phát, kẻ trộm không gõ cửa. Làm phát không gõ cửa trước khi vào nhà. Nó không báo trước, không ồn ào, không livestream. Nhưng từng ngày, từng giờ, nó lặng lẽ lấy đi giá trị của đồng tiền bạn cất trong két. Ăn mòn sức mua của bạn qua từng bữa cơm, từng hóa đơn điện nước, từng chuyến chợ sáng. Bạn nghĩ mình an toàn vì gửi tiết kiệm. Hãy thử so sánh lãi suất 4% một năm, lạm phát thực tế 6%. Nghĩa là bạn đã mất đi ít nhất 2% giá trị tài sản, ngay cả khi không tiêu một đồng nào. Và đó là chưa kể đến các loại phí ngân hàng, thuế thu nhập từ lãi, và sự thật rằng giá cả ngoài chợ không bao giờ giảm theo báo cáo CPI. Cơn sốt hay cơn mê? Vậy, liệu đây có thực sự là thời cơ vàng như nhiều người nói? Hay nó là một trò chơi mà chỉ những người hiểu rõ luật mới có thể thắng? Tôi không phủ nhận, trong bất kỳ biến động nào, luôn có người giàu lên rất nhanh. Nhưng tôi cũng biết, số người mất tiền nhanh gấp nhiều lần. Và thường, những người mất bát nhiều nhất lại là những người không hề nghĩ mình xử. Chúng ta sẽ thấy, những đợt bơm tiền lớn chưa bao giờ hoàn toàn vô hại. Mỹ năm 2008, Nhật Bản năm 2013, Venezuela năm 2018.
Sri Lanka năm 2022. Tất cả đều bắt đầu với những mục tiêu tốt đẹp, cứu ngân hàng, kích thích tiêu dùng, đẩy mạnh xuất khẩu. Nhưng điểm chung là dòng tiền phần lớn không đi vào sản xuất mà chạy vào các tài sản tài chính và bất động sản, nơi lợi nhuận nhanh nhưng nền tảng yếu. Kết quả là bong bóng phình to. Và khi nó vỡ, thiệt hại không chỉ nằm trên biểu đồ kinh tế, mà nằm trong từng gia đình, từng con người. Tôi không muốn bi quan, nhưng tôi tin rằng lạc quan mù quáng là con đường ngắn nhất dẫn tới bi kịch tài chính. Tiền đang chảy về đâu? Tiền đang chảy về đâu? Để hiểu được gói bơm tiền này, chúng ta không thể chỉ nhìn vào những con số tăng trưởng trong vài tháng tới. Chúng ta phải đặt câu hỏi, tiền đang chảy về đâu? Ai đang hưởng lợi? Và ai sẽ là người trả giá nếu dòng tiền này chảy sai hướng? Trong những phút tiếp theo, tôi sẽ cùng bạn bóc tách từng lớp của câu chuyện này. Chúng ta sẽ đi từ bề nổi của thị trường, nơi giá vàng, chứng khoán, bất động sản đang nhảy múa, xuống những dòng chảy ngầm đã âm thầm định hình lại cuộc sống của hàng triệu người. Những câu chuyện thật và những bài học đắt giá. Tôi muốn kể cho bạn nghe một vài câu chuyện thật. Những câu chuyện mà tôi tin nếu bạn nghe kỹ, bạn sẽ thấy hình ảnh của chính mình hoặc người thân đâu đó trong đó. Và có thể, chúng sẽ giúp bạn hiểu rõ hơn lý do vì sao tôi lại cảnh giác đến vậy khi nhìn vào cơn sóng tiền đang tràn vào thị trường lúc này. Câu chuyện của anh Bằng, vị giám đốc tài chính từng tính toán rất kỹ, là minh chứng rõ ràng cho một điều, không phải ai có kiến thức tài chính đều miễn nhiễm với tâm lý đám đông. Anh không phải là người liều lĩnh. Anh không phải là tay chơi chứng khoán nghiệp dư. Anh là người từng quản lý dòng tiền cho một chuỗi bán lẻ lớn, từng viết báo cáo tài chính dài hàng trăm trang. Nhưng chỉ một tin tức về gói bơm tiền khổng lồ, anh đã rút toàn bộ hơn 3 tỷ đồng tiết kiệm để lao vào thị trường. Và rồi, đất không tăng, cổ phiếu lao dốc, ngân hàng siết tín dụng. Anh rơi vào trạng thái em vốn, một thuật ngữ nghe thì nhẹ nhàng, nhưng thực chất là cháy túi có kiểm soát. Tài sản thế chấp đứng trước nguy cơ bị xử lý. Và ánh mắt của anh khi kể lại câu chuyện ấy không phải là ánh mắt của một người thất bại, mà là ánh mắt của một người chưa kịp hiểu vì sao mình lại thất bại. Nó là một con virus tài chính, lây lan mạnh mẽ mỗi khi thị trường có biến động. Khi bạn thấy người khác giàu lên nhanh chóng, bạn không hỏi họ đã chuẩn bị gì. Bạn chỉ hỏi, mình có đang bỏ lỡ không? Chị Thảo, một viên chức nhà nước đã nghỉ hưu là ví dụ điển hình. Chị sống tiết kiệm, không đầu tư không vay nợ. Nhưng khi bán mảnh đất thừa kế được hơn 1 tỷ, chị định gửi tiết kiệm. Rồi chị thấy giá vàng liên tục lập đỉnh, lên tới hơn 120 triệu đồng một lượng. Chị nghĩ vàng không bao giờ mất giá, và chị dồn toàn bộ tiền vào vàng. Kết quả, khi bán ra mức chênh lệch mua, bán lên tới hàng triệu đồng mỗi lượng, cộng với chi phí giao dịch, chị mất gần 200 triệu đồng trong vòng 4 tháng. Một khoản không hề nhỏ với một người đã về hưu. Và điều đau lòng nhất, chị không đầu tư để làm giàu. Chị chỉ muốn giữ tiền cho an toàn. Cơ hội đổi đời hay cái bẫy đổi vận. Ông Minh ở Long An, một người sống đơn giản, giữ hơn 1 tỷ đồng trong sổ tiết kiệm, cũng không thoát khỏi cơn sóng tâm lý. Khi thấy hàng xóm mua đất và lời vài trăm triệu chỉ sau vài tháng, cộng thêm tin tức về gói bơm tiền, ông quyết định rút toàn bộ tiền để mua một mảnh đất nền trong dự án vừa được hồi sinh sau hơn 1 năm đắp chiếu. Ông nghĩ nếu không mua ngay sẽ bỏ lỡ cơ hội đổi đời. Nhưng sau khi giao dịch, thị trường gần như đứng giá. 3 tháng trôi qua, ông không bán được. Tiền tiết kiệm không còn. Trong khi chi phí sinh hoạt ngày càng tăng vì giá cả leo thang. Ông bảo, tôi sợ mình bỏ lỡ cơ hội. Giờ thì sợ mình đã vội vàng. Những con số biết nói, nhưng không phải lúc nào cũng nói thật. Hãy cùng nhìn vào một vài con số để hiểu rõ hơn. Trong năm 2024, giá vàng trong nước tăng hơn 30%, nhưng mức chênh lệch mua, bán tại nhiều thời điểm lên tới 8 triệu đồng một lượng. Nghĩa là nếu bạn mua vào và bán ra trong cùng một tuần, bạn có thể mất tới 6 đến 7% giá trị chỉ vì chênh lệch giá. Lạm phát thực tế theo khảo sát tiêu dùng tại thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội trong quý 1 năm 2025 được ước tính lên tới 6,8%.
trong khi CPI công bố chỉ là 3,2%. Sự chênh lệch này đến từ việc CPI không phản ánh đúng giá thực phẩm, điện, nước, xăng, những thứ người dân phải chi trả hàng ngày. Tỷ lệ doanh nghiệp đóng cửa trong năm 2024 tăng 18% so với năm trước, bất chấp gói hỗ trợ tài chính. Điều này cho thấy dòng tiền không chảy vào sản xuất, mà chảy vào đầu cơ tài sản. Bơm tiền không phải là phép màu, mà là phép thử. Gói bơm tiền 2,5 triệu tỷ đồng không phải là một phép màu. Nó là một phép thử xem nền kinh tế có đủ sức hấp thụ. Thử xem người dân có đủ kiến thức tài chính để không bị cuốn vào cơn sốt đầu cơ. Và thử xem các nhà quản lý có đủ bản lĩnh để điều tiết dòng tiền đúng hướng. Nếu dòng tiền chảy sai vào vàng, chứng khoán, bất động sản, thì hậu quả sẽ không chỉ là bong bóng tài sản. Nó sẽ là sự mất cân bằng vĩ mô, là sự phân hóa giàu nghèo, là sự sụp đổ niềm tin vào chính sách. Tỉnh táo không phải là bi quan, mà là sống sót. Tôi không muốn gieo rắc nỗi sợ. Tôi chỉ muốn bạn tỉnh táo. Vì trong một nền kinh tế mà thông tin bị nhiễu loạn, tỉnh táo là kỹ năng sống còn. Đừng để những bản tin phục hồi thần tốc làm bạn mất cảnh giác. Đừng để những con số tăng trưởng quý khiến bạn nghĩ rằng mọi thứ đã ổn. Hãy hỏi, tiền đang chảy về đâu? Ai đang hưởng lợi? Và ai sẽ là người trả giá nếu dòng tiền này chảy sai hướng? Giữ tiền. Nghệ thuật sống còn trong thời kỳ biến động. Trong thời kỳ biến động, giữ tiền không phải là hành động thụ động. Nó là một nghệ thuật. Giữ tiền đúng cách. Gửi tiết kiệm linh hoạt. Phân bổ vào các kênh ít rủi ro. Tránh đầu tư theo tin đồn là cách để bạn sống sót. Đừng để tâm lý sợ bỏ lỡ khiến bạn lao vào những cuộc chơi mà bạn không hiểu luật. Đừng để những lời khuyên đây là thời cơ vàng khiến bạn quên mất rằng vàng cũng có thể mất giá. Nhất là khi bạn mua ở đỉnh. Nếu bạn cảm thấy những gì tôi chia sẻ có giá trị, like để tôi có thêm động lực làm những video tiếp theo. Giúp bạn nhìn thị trường bằng con mắt tỉnh táo và chiến lược hơn. Tôi không hứa sẽ giúp bạn giàu lên. Nhưng tôi sẽ cố gắng giúp bạn không mất tiền vì những sai lầm mà người khác đã từng mắc phải. Và nếu bạn thấy mình đâu đó trong những câu chuyện tôi kể, hãy nhớ, bạn không cô đơn. Và bạn vẫn còn cơ hội để điều chỉnh. Kính thưa quý khán giả, sau đây chúng ta hãy bắt đầu với phần 2. Khi đám đông trở thành cơn lũ, và bạn không kịp trèo lên bờ. Nếu bạn mở điện thoại, lướt qua vài nhóm đầu tư, vài diễn đàn tài chính, vài hội nhóm chứng khoán cho người mới, bạn sẽ thấy một cảnh tượng quen thuộc. Người mở tài khoản, nhà đua nhau bắt đáy, sinh viên thì khoe lệnh mua, nhân viên văn phòng thì livestream phân tích kỹ thuật như thể vừa tốt nghiệp từ phố Go. Chỉ trong vài tháng đầu năm, thì livestream phân tích kỹ thuật như thể vừa tốt nghiệp từ phố Go. Chỉ trong vài tháng đầu năm, số lượng tài khoản chứng khoán mở mới tăng vọt. Không phải vì người dân bỗng dưng yêu thích doanh nghiệp Việt, mà vì họ thấy người khác đang lời. Và trong một xã hội mà người ta mua, mình cũng mua là triết lý đầu tư phổ biến, thì việc thị trường trở thành sòng bạc là điều tất yếu. FOMO, hội chứng sợ bị bỏ lại và cú trượt dài của lý trí. Tâm lý FOMO không phải là khái niệm mới, nhưng trong thị trường tài chính, nó là thứ ma túy tinh thần khiến người ta hành động trước khi kịp suy nghĩ. Khi bạn thấy xung quanh ai cũng đang thắng, bạn không hỏi họ thắng bằng gì. Bạn chỉ hỏi mình có đang bỏ lỡ không? Và thế là bạn lao vào. Không đọc báo cáo tài chính, không hiểu doanh nghiệp, không biết mã cổ phiếu đó làm gì. Chỉ thấy nó tăng. Và bạn nghĩ người ta lời mình cũng sẽ lời. Nhưng thị trường không phải là cái chợ. Nó là một cỗ máy nghiền cảm xúc, nơi những người thiếu kiến thức sẽ bị xay nát không thương tiếc. Lịch sử lặp lại, chỉ khác tên người thua. Từ năm 2021 đến 2022, hàng loạt nhà đầu tư nhỏ lẻ từng đổ tiền vào những cổ phiếu hot chỉ vì chúng đang tăng giá. Kết quả, tổn thất tới 70% giá trị chỉ sau vài tháng khi thị trường quay đầu. Và rồi, như một vở kịch cũ được diễn lại, năm 2025 lại chứng kiến một làn sóng mới, với những diễn viên mới, chưa từng trải qua cú rơi trước đó.
Điều đáng buồn là những người thua cuộc thường không biết mình đang đóng vai chính trong bi kịch tài chính. Họ nghĩ mình đang nắm bắt cơ hội. Họ tin rằng mình đang hành động hợp lý. Nhưng thị trường không quan tâm bạn nghĩ gì. Nó đưa bằng cảm xúc, như lái xe trong sương mù với tốc độ 120 km/h. Đầu tư thiếu nền tảng, thiếu hiểu biết về giá trị thực, giống như bước vào một căn phòng tối với tốc độ cao. Bạn không biết mình sẽ va vào đâu. Và khi nhận ra, có thể đã quá muộn để quay lại. Những chu kỳ sốt giá luôn bắt đầu giống nhau, một cú hích từ chính sách hoặc tin tức. Giá bắt đầu tăng. Truyền thông đưa tin. Đám đông hứng khởi. Tiền đổ vào ào ạt. Nhưng cũng chính những yếu tố đó, khi đảo chiều, sẽ tạo ra một làn sóng bán tháo mạnh mẽ, khiến những người vào sau chịu thiệt hại nặng nhất. Tôi đã thấy điều này ở bất động sản, vàng và chứng khoán nhiều lần. Và lần này, tôi không thấy có lý do gì để tin rằng kịch bản đó sẽ không lặp lại. Những người tưởng mình an toàn lại là người trả giá đầu tiên. Sẽ không lặp lại. Những người tưởng mình an toàn lại là người trả giá đầu tiên. Hãy nhìn vào anh Bằng, chị Thảo, ông Minh, ba nhân vật trong phần trước. Họ không phải là người liều lĩnh. Họ không phải là tay chơi tài chính. Họ là những người nghĩ rằng mình đang làm điều đúng đắn. Nhưng thị trường không có khái niệm đúng đắn. Nó chỉ có khái niệm đúng thời điểm. Khi sóng rút, chỉ những người chuẩn bị sẵn cho cả mặt thuận lẫn mặt trái mới có thể trụ lại. Còn những người chạy theo đám đông, không có chiến lược, không có điểm dừng sẽ bị cuốn đi như lá khô trong cơn lũ. Dòng tiền không chảy đều. Nó chọn lọc như một tay chơi poker. Có một điều mà tôi nhận ra khi quan sát những cơn sóng tài chính lớn, tiền không bao giờ chảy đều đến tất cả mọi người. Ngược lại, nó thưởng 5 triệu tỷ đồng lần này cũng không ngoại lệ. Về ngoài, ai cũng nghĩ nó sẽ giúp toàn bộ nền kinh tế cùng đi lên. Nhưng thực tế, dòng tiền đang tạo ra một khoảng cách ngày càng rộng giữa những người có lợi thế và những người không kịp thích ứng. 4 nhóm dễ tổn thương. Và lý do vì sao họ không được bảo vệ. Một người gửi tiết kiệm. Tưởng chắc chắn hóa ra đang mất tiền từng ngày. Lãi suất tiền gửi giảm xuống chỉ còn khoảng 4 đến 5% một năm. Trong khi lạm phát thực tế cao hơn. Giá cả sinh hoạt tăng từng ngày. Bạn không mất vốn theo nghĩa số học. Nhưng sức mua của bạn, thứ quan trọng nhất, lại đang bị bào mòn âm thầm. Và điều nguy hiểm là phần lớn mọi người không nhận ra điều này cho đến khi nhìn lại vài năm sau và tự hỏi, sau cùng số tiền ấy, giờ mua được ít thế. Hai người lao động, thu nhập được tự hỏi, sau cùng số tiền ấy, giờ mua được ít thế. Hai người lao động, thu nhập đứng yên, chi phí leo thang. Giá điện, giá xăng, giá thực phẩm đều tăng. Những khoản chi cố định như tiền thuê nhà, học phí, viện phí không giảm, thậm chí còn tăng nhẹ. Điều đó có nghĩa là phần tiền dư sau khi chi tiêu, vốn đã không nhiều nay càng ít hơn. Và khi một gia đình phải dùng gần như toàn bộ thu nhập chỉ để duy trì mức sống cơ bản, họ sẽ không còn khả năng dự phòng hay đầu tư. Chứ chưa nói đến chuyện nắm bắt cơ hội từ dòng tiền bơm ra thị trường. 3 doanh nghiệp nhỏ. Lực lượng chiếm 90% nhưng dễ bị bỏ rơi. Giá điện, chi phí logistics, nhân công đều tăng từ 5 đến 10%. Trong khi đó, khả năng tiếp cận vốn lại khó khăn hơn vì ngân hàng siết chặt tín dụng. Dù thị trường có tín hiệu phục hồi, một số buộc phải cắt giảm nhân sự, thu hẹp quy mô, thậm chí đóng cửa. Và khi doanh nghiệp nhỏ chết đi, hệ lụy lan ra toàn xã hội. 4 người vay đòn bẩy cao. Con bạc chơi lớn, nhưng không có cửa thoát. Với lãi suất vay thương mại 9 đến 10% năm, khoản vay hàng tỷ đồng trở thành áp lực khổng lồ. Nếu không bán được tài sản hoặc cho thuê với giá đủ bù lãi, họ sẽ rơi vào trạng thái âm dòng tiền. Tức là mỗi tháng phải bỏ tiền túi ra để duy trì khoản đầu tư. Và nếu kéo dài, đó sẽ là con đường dẫn tới mất thanh khoản, mất tài sản, mất niềm tin. Những người kiếm lời, không phải vì may mắn mà vì vị thế. Người có tiền nhàn rỗi,
kinh nghiệm và khả năng chấp nhận rủi ro cao sẽ tận dụng để mua vào ở thời điểm thuận lợi, rồi bán ra khi thị trường hưng phấn. Họ kiếm lời nhanh và nhiều. Trong khi đó, người gửi tiết kiệm, người lao động, doanh nghiệp nhỏ hay người vay đòn bẩy cao lại không có sẵn vị thế hoặc kỹ năng để tham gia một cách an toàn. Họ đứng ngoài nhìn, hoặc tệ hơn, tham gia muộn khi giá đã bị đẩy lên cao, rồi trở thành người ôm rủi ro cuối cùng. Kịch bản toàn cầu và bài học chưa bao giờ cũ. Venezuela năm 2018, Sri Lanka năm 2022, Ai Cập năm 2023. Tất cả đều bắt đầu bằng những quyết định bơm tiền để kích thích kinh tế và cứu vãn khó khăn. Trong ngắn hạn, các chỉ số đều đẹp, GDP tăng, thị trường tài sản sôi động. Kính thưa quý khán giả, sau đây chúng ta hãy bắt đầu với phần 3. Khi tăng giá không phải là phục hồi, mà là lời cảnh báo. Nếu bạn là người gửi tiết kiệm, hãy thôi tin rằng ngân hàng là nơi trú ẩn an toàn. Hãy nhìn thẳng vào lạm phát thực tế. Không phải con số CPI được trang điểm kỹ lưỡng, mà là giá rau ngoài chợ, giá điện trong hóa đơn, giá xăng ở cây. Hãy hỏi đồng tiền bạn gửi hôm nay, một năm sau còn mua được bao nhiêu? Nếu bạn là người lao động, đừng để bản thân bị trói vào một nguồn thu duy nhất. Trong một nền kinh tế mà giá cả leo thang nhanh hơn lương, kỹ năng mới không phải là lựa chọn, mà là điều kiện sống còn. Hãy học thêm làm thêm, mở rộng khả năng thích ứng. Vì nếu bạn không thay đổi, thị trường sẽ thay bạn. Nếu bạn là doanh nghiệp nhỏ, hãy quản trị dòng tiền như thể đó là oxy. Đừng mở rộng theo cảm xúc. Nếu bạn là doanh nghiệp nhỏ, hãy quản trị dòng tiền như thể đó là oxy. Đừng mở rộng theo cảm xúc. Đừng vay vốn theo tin đồn. Hãy tìm những thị trường ngách, nơi ít bị cạnh tranh, nơi giá trị thật vẫn còn đất sống. Vì trong cơn bão tài chính, những con thuyền nhỏ không cần chạy nhanh, chỉ cần không lật. Và nếu bạn đang dùng đòn bẩy tài chính, hãy dừng lại và tính toán. Không phải tính xem bạn sẽ lợi bao nhiêu nếu giá tăng, mà là tính xem bạn sẽ sống sót thế nào nếu giá giảm. Vì trong mọi cuộc chơi tài chính, tiền không tự nhiên biến mất. Nó chỉ chảy từ túi người này sang túi người khác. Và bạn muốn mình thuộc nhóm nào? Nhóm nắm bắt được dòng chảy, hay nhóm bị cuốn theo và mất trắng? Là lựa chọn nằm ở chính bạn. Khi mọi thứ đều tăng giá, đó không phải là tin vui, mà là hồi chuông cảnh báo. Thậm chí, đôi khi nó lại là hồi chuông cảnh báo. Nhiều người nhìn thấy giá vàng lập đỉnh, chứng khoán xanh rực, bất động sản ấm dần lên thì hân hoan cho rằng nền kinh tế đã phục hồi. Nhưng nếu nhìn kỹ hơn, bạn sẽ nhận ra sự tăng giá này phần lớn được nuôi bằng dòng tiền nóng và tâm lý đám đông, chứ không phải bằng sự cải thiện thực sự của năng suất hay giá trị sản xuất. Vàng, từ nơi trú ẩn thành nơi mắc kẹt. Trong quý đầu tiên của năm nay, giá vàng trong nước bất ngờ vượt 120 triệu đồng một lượng, mức cao chưa từng thấy. Người xếp hàng dài ở các tiệm vàng. Hình ảnh gợi nhớ lại những ngày dịch Covid-19 bùng phát, khi ai cũng muốn tìm một nơi trú ẩn an toàn cho tài sản. Nhưng lần này, sự chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới đã bị đẩy lên tới hơn 15 triệu đồng mỗi lượng. Điều này cho thấy lực mua phần lớn không đến từ nhu cầu vật chất thực sự, mà là từ tâm lý sợ đồng tiền mất giá và mong muốn phòng thủ. Khi giá bị đẩy lên quá xa so với thị trường quốc tế, vàng không còn là nơi giữ giá trị an toàn nữa, mà trở thành một tài sản đầu cơ đầy rủi ro. Chỉ cần một quyết định điều chỉnh từ cơ quan quản lý, hoặc một biến động từ thị trường thế giới, những người mua ở đỉnh giá có thể mắc kẹt trong thời gian dài, thậm chí chịu thiệt hại kép, vừa mất giá, vừa mất thanh khoản. Bất động sản, bong bóng được thổi bằng kỳ vọng. Tôi bắt đầu ghi nhận giá đất nên tăng 10 đến 20% chỉ trong vài tháng. Nhìn qua có vẻ như thị trường đang hồi phục. Nhưng khi tìm hiểu sâu hơn, tôi phát hiện hơn 60% giao dịch gần đây là từ nhà đầu tư lướt sóng, dùng vốn vay hoặc chuyển tiền từ chứng khoán sang. Nhu cầu mua để ở thực tế vẫn thấp, thanh khoản không cải thiện nhiều. Điều này cho thấy sự hồi phục bề ngoài phần lớn đến từ sự dịch chuyển của dòng tiền đầu cơ, chứ không phải từ sự gia tăng nhu cầu ở thực.
Và khi mức giá mới vượt xa thu nhập trung bình của người dân, nguy cơ hình thành một bong bóng mới là rất rõ ràng. Một bong bóng mà chỉ cần một cú sốc lãi suất hoặc siết tín dụng, nó sẽ xì hơi rất nhanh, để lại hậu quả cho những ai vào sau cùng. Đất nông nghiệp tăng giá không vì giá trị mà vì tín đồ. Nhiều khu vực nông thôn ghi nhận giá đất tăng 30 đến 40% chỉ trong 3 tháng đầu năm. Dù không có dự án hạ tầng mới, không có quy hoạch cụ thể, và giá trị sử dụng thực tế của đất vẫn thấp. Đây là dạng tăng giá thuần túy từ kỳ vọng rằng sẽ có gì đó xảy ra trong tương lai. Tâm lý đám đông một khi đã hình thành sẽ lan rất nhanh, và nó thường bỏ qua hoàn toàn yếu tố giá trị thực. Vấn đề là khi giá đất được đẩy lên bằng tin đồn và kỳ vọng, nó không tạo ra dòng tiền sản xuất, không đóng góp cho nền kinh tế thực, mà chỉ làm nghẽn vốn ở những nơi đáng lẽ ra cần được đưa vào sản xuất hoặc đầu tư hạ tầng. Chứng khoán. Khi giá cổ phiếu không còn phản ánh sức khỏe doanh nghiệp. Chỉ số VN Index đã phục hồi mạnh mẽ, thanh khoản nhiều phiên đạt mức cao nhất trong gần 2 năm. Nhưng điều nghịch lý là nhiều mã cổ phiếu tăng 20 đến 30%, thậm chí hơn, trong khi doanh nghiệp vẫn đang báo lỗ hoặc chưa có dấu hiệu phục hồi sản xuất. Sự tăng giá này không đến từ cải thiện nội tại, mà đến từ tin đồn, kỳ vọng, và đôi khi là sự dẫn dắt của các nhóm nhà đầu tư có tiềm lực lớn. Khi giá cổ phiếu không còn phản ánh sức khỏe thực sự của doanh nghiệp, thị trường sẽ trở nên mong manh. Chỉ cần một sự kiện bất lợi, một loạt lệnh bán tháo có thể kéo giá giảm sâu, khiến những nhà đầu tư chạy theo sóng bị kẹt. Tất cả những diễn biến này, vàng lập đỉnh đất vùng ven tăng nóng, cổ phiếu phi mã đang tạo nên một bức tranh tăng trưởng ảo. Nó giống như một ngôi nhà được sơn mới bên ngoài, nhưng bên trong kết cấu vẫn yếu. Người đứng từ xa chỉ thấy màu sơn đẹp, mà không nhận ra rằng chỉ cần một cơn mưa lớn, lớp sơn đó sẽ bị rửa trôi, để lộ những vết nứt bên trong. Thị trường cũng vậy. Khi sự tăng giá không dựa trên nền tảng sản xuất, năng suất và cải tiến, nó sẽ rất dễ bị tổn thương trước những cú sốc bất ngờ. Tâm lý ai cũng thắng. Con đường ngắn nhất đến thua lỗ tập thể. Điều đáng lo là tâm lý ai cũng có thể thắng đang lan rộng. Khi nhìn quanh ai cũng khoe lời, ai cũng nói đây là thời điểm vàng. Những người còn do dự sẽ dễ bị cuốn vào vòng xoáy. Nhưng thị trường không vận hành theo cảm xúc. Nó có thể thưởng cho bạn một vài lần nếu may mắn. Nhưng nếu bạn không hiểu luật chơi, sớm muộn gì cũng sẽ trả lại tất cả, kèm theo cả phần vốn ban đầu. Tôi từng thấy điều này xảy ra nhiều lần. Và mỗi lần, người trả giá luôn là số đông, chứ không phải số ít. Bong bóng tài sản luôn xuất hiện khi mọi thứ có vẻ đang tốt lên. Nhìn vào lịch sử các cuộc khủng hoảng tài chính, chúng ta sẽ thấy một điểm chung, bong bóng tài sản thường được thổi phồng trong giai đoạn mọi thứ có vẻ đang tốt lên. Khi chỉ số tăng, khi giá hàng hóa leo thang, khi lợi nhuận nhanh chóng xuất hiện, đó cũng là lúc những yếu tố phi lý bắt đầu chiếm ưu thế. Và khi những yếu tố này chi phối thị trường, sự sụp đổ không bao giờ báo trước. Nó đến nhanh lên. Và chỉ những ai đủ tỉnh táo mới có thể giữ được tài sản của mình. Sau đây là một vài ví dụ mà tôi từng nghe kể từ bạn đồng nghiệp hoặc tự mắt thấy tai nghe. Ví dụ 1, lướt sóng cổ phiếu và bị sóng cuốn trôi. Anh Tuấn 28 tuổi, nhân viên y tế tại thành phố Hồ Chí Minh, mở tài khoản chứng khoán đầu năm 2025 sau khi thấy bạn bè khoe lãi 30 đến 40% chỉ trong vài tuần. Không đọc báo cáo tài chính, không biết doanh nghiệp làm gì, anh chỉ mua theo kèo trên mạng. Một mã cổ phiếu ngành thép tăng 25% trong 10 ngày. Anh lao vào với toàn bộ khoản tiết kiệm 200 triệu đồng. 3 tuần sau, cổ phiếu giảm 18% vì tin doanh nghiệp bị kiểm toán nhắc nhở. Anh hoảng loạn, bán cắt lỗ, mất gần 40 triệu. Khi tôi hỏi sao không tìm hiểu trước, anh trả lời em tưởng ai cũng lời, nên em không muốn đứng ngoài. Đây không phải là đầu tư. Đây là đánh bạc mà không biết mình đang chơi trò gì. Ví dụ 2, mua đất vùng ven và mắc kẹt giữa cánh đồng. Chị Hương, giáo viên tiểu học ở Bình Dương,
Vay ngân hàng 800 triệu để mua một lô đất nông nghiệp ở huyện Bầu Bàng. Sau khi nghe tin sắp có khu công nghiệp lớn, giá đất tăng 20% trong tháng đầu. Chị nghĩ mình sắp đổi đời. Nhưng rồi, dự án bị trì hoãn. Giao dịch chững lại, ngân hàng bắt đầu siết nợ. Chị không bán được đất, không có dòng tiền. Mỗi tháng phải trả lãi gần 9 triệu đồng. Sau 6 tháng, chị rơi vào trạng thái âm dòng tiền. Phải vay nóng để trả lãi. Từ giấc mơ nước sống, chị trở thành người ôm đất không thanh khoản và ôm luôn khoản nợ không lối thoát. Và bị lạm phát gặm nhấm. Ông Lâm 62 tuổi, nghỉ hưu tại Cần Thơ. Có 1,2 tỷ đồng gửi tiết kiệm kỳ hạn 12 tháng. Lãi suất 4,5% một năm. Ông nghĩ tiền mình an toàn, không đầu tư rủi ro. Nhưng trong năm 2025, giá điện tăng 12%, giá xăng tăng 18%, giá thực phẩm tăng trung bình 9%. Khi ông rút tiền, lãi được khoảng 54 triệu. Nhưng chi phí sinh hoạt tăng thêm gần 70 triệu so với năm trước. Nghĩa là, dù không tiêu xài gì thêm, ông đã mất giá trị thực của đồng tiền. Gửi tiết kiệm không sai, nhưng nếu không tính đến lạm phát, thì đó là cách mất tiền trong im lặng. Ví dụ 4 doanh nghiệp nhỏ và cố đắm chi phí. Anh Dũng trong im lặng. Ví dụ 4 doanh nghiệp nhỏ và cố đắm chi phí. Anh Dũng, chủ một xưởng may gia công ở Long An, từng có 15 công nhân, sản xuất ổn định. Nhưng từ giữa năm 2024, giá điện tăng, chi phí vận chuyển tăng, nguyên liệu nhập khẩu bị đội giá vì tỷ giá biến động. Trong khi đó, đơn hàng giảm vì khách hàng cắt giảm chi tiêu. Anh muốn vay vốn để duy trì hoạt động, nhưng ngân hàng từ chối vì rủi ro ngành may mặc cao. Cuối cùng, anh phải cho nghỉ 8 công nhân, thu hẹp xưởng và chuyển sang làm hàng nhỏ lẻ. Từ một doanh nghiệp có tiềm năng, anh trở thành hộ kinh doanh cầm cự. Gói bơm tiền 2,5 triệu tỷ không chạy đến xưởng của anh. Nó chảy vào đất nền, cổ phiếu và những nơi có khả năng lướt sóng. Tỷ trong quý 1 năm 2025. Doanh thu giảm 40% so với cùng kỳ. Nhưng cổ phiếu của họ vẫn tăng 35% trong vòng 2 tháng. Vì tin đồn sắp được tái cấu trúc và có quỹ đầu tư rót vốn. Nhà đầu tư nhỏ lẻ lao vào, đẩy giá lên cao. Nhưng khi tin đồn không thành hiện thực, cổ phiếu giảm 25% chỉ trong 5 phiên. Những người mua ở đỉnh bị kẹt hàng, không bán được, không cắt lỗ được, chỉ biết nhìn bảng điện tử đỏ rực mỗi sáng. Thị trường không thưởng cho sự thiếu hiểu biết, nó trừng phạt bằng sự tàn nhẫn. Kính thưa quý khán giả, sau cùng là phần 4 và cũng là hồi kết. Phần 4 giữ tiền. Nghệ thuật sống còn trong thời đại tiền nóng. Tôi vẫn thường nghe người ta nói, trong lúc khó khăn, phải liều mới giàu. Nghe thì có vẻ như một triết lý sống động, vẫn thường nghe người ta nói, trong lúc khó khăn, phải liều mới giàu. Nghe thì có vẻ như một triết lý sống động. Nhưng sau khi chứng kiến quá nhiều trường hợp liều rồi mất trắng, tôi càng tin rằng, trong những giai đoạn biến động mạnh như hiện nay, giữ được tiền quan trọng hơn kiếm thêm tiền. Chúng ta có thể không giàu lên ngay lập tức. Nhưng nếu để mất tất cả, thì con đường quay lại sẽ dài mệt mỏi và đôi khi không có điểm kết thúc. Gói bơm tiền, con sóng lớn và bài kiểm tra sinh tồn. Gói bơm tiền 2,5 triệu tỷ đồng giống như một con sóng lớn. Nếu bạn biết cách cưỡi sóng, bạn có thể đi rất xa. Nhưng nếu lao ra biển mà không biết bơi, con sóng ấy có thể nhấn chìm bạn bất cứ lúc nào. Để không bị cuốn trôi, điều đầu tiên mỗi người cần làm là xác định rõ vị trí tài chính của mình. Bạn đang ở đâu? Bạn đang ở đâu? Bạn có bao nhiêu tiền mặt? Bạn đang nợ bao nhiêu? Khoản đầu tư nào có thể rút ra nhanh nếu cần? Giống như trước một cơn bão, việc đầu tiên không phải là ra khơi tìm cá, mà là kiểm tra chiếc thuyền của mình có đủ an toàn hay không. Chiến lược phân bổ tài sản không phải để giàu nhanh, mà để sống sót lâu.
Tôi luôn giữ nguyên tắc, có ít nhất 10 đến 15% tài sản bằng tiền mặt hoặc những tài sản có thể chuyển thành tiền ngay. Đây là oxy giúp mình tồn tại trong khủng hoảng. Có tiền mặt trong tay, bạn không bị áp lực phải bán tháo tài sản khi thị trường nghiêng xuống, và bạn có thể tận dụng cơ hội nếu giá tài sản giảm sâu. Bên cạnh đó, tôi dành khoảng 10 đến 20% vào vàng, vật chất hoặc ngoại tệ mạnh như US. Đây là lớp bảo hiểm chống lạm, nhưng trong những thời điểm bất ổn, chúng giúp tôi ngủ ngon hơn. Phần lớn tài sản còn lại tôi phân bổ vào những kênh có giá trị thật và khả năng tạo dòng tiền. Bất động sản có pháp lý rõ ràng và có người thuê thật. Cổ phiếu của những doanh nghiệp có nền tảng kinh doanh vững, lợi nhuận ổn định. Tôi không chạy theo những thứ hot nhất thời, vì tôi đã chứng kiến quá nhiều lần khi sống qua đi. Những thứ tăng nhanh nhất thường cũng là những thứ rơi nhanh nhất. Bảo hiểm, quỹ hưu trí, giáo dục. Những khoản đầu tư không sinh lời, nhưng cứu mạng. Ngoài ra, tôi luôn dành một phần cho bảo hiểm, quỹ hưu trí và giáo dục dài hạn. Đây là những khoản không tạo ra lợi nhuận ngay, nhưng lại bảo vệ tôi và gia đình khỏi những rủi ro không lường trước được. Một nguyên tắc khác mà tôi luôn áp dụng, phải có quỹ khẩn cấp đủ để trang trải ít nhất 6 tháng chi phí sinh hoạt. Quỹ này hoàn toàn tách biệt với các khoản đầu tư. Nó không được sử dụng để bắt đáy hay mua thêm tài sản khi thấy giá rẻ. Vai trò duy nhất của nó là đảm bảo tôi không bị khủng hoảng tài chính cá nhân nếu mất việc, bệnh tật hay có sự cố bất ngờ. Khi có quỹ này, tôi sẽ không phải hoảng loạn trong những thời điểm thị trường biến động và có thể đưa ra quyết định một cách bình tĩnh hơn. Bảo vệ tiền là chưa đủ. Phải bảo vệ cả tâm lý và kiến thức. Tôi cũng tin rằng, ngoài việc bảo vệ tiền, chúng ta cần bảo vệ chính mình, cả về kiến thức lẫn tâm lý. Bởi vì, nhiều khi mất tiền không phải vì đầu tư sai, mà vì chúng ta ra quyết định trong lúc hoảng loạn hoặc quá tham lam. Tôi lười vài tháng sau mất sạch, và phải bắt đầu lại từ đâu. Đầu tư chỉ nên là một phần trong cuộc sống của bạn, không nên là tất cả. Khi bạn phụ thuộc hoàn toàn vào thị trường để kiếm sống, bạn sẽ dễ bị áp lực và ra những quyết định thiếu sáng suốt. Cơ hội không dành cho tất cả, mà dành cho người có chiến lược. Từ cơn sống tiền hiện tại, cơ hội vẫn có, nhưng nó không dành cho tất cả mọi người. Cơ hội chỉ thực sự thuộc về những người đã chuẩn bị kỹ và có khả năng kiểm soát rủi ro. Tôi biết, cảm giác sợ bỏ lỡ rất mạnh mẽ. Khi thấy người khác khoe lời, bạn sẽ muốn mình cũng phải làm gì đó. Nhưng hãy nhớ, thị trường không quan tâm bạn là ai. Nó chỉ vận hành theo quy luật của nó. Và quy luật đó luôn ưu tiên người biết chờ đợi, biết chọn thời điểm, hơn là người chỉ biết lao vào vì sợ chậm chân. Đầu tư vào chính mình, khoản lời không ai lấy được. Tôi nghĩ, thời điểm này không phải để chạy theo bất kỳ thứ gì đang tăng giá, mà là để xây dựng một nền tảng tài chính đủ vững. Hãy học cách đọc thị trường, không phải để đoán ngày mai giá sẽ lên hay xuống, mà để hiểu dòng tiền đang chảy về đâu và liệu mình có đủ khả năng theo kịp hay không. Hãy đầu tư vào chính mình, học thêm kỹ năng, mở rộng mối quan hệ, rèn luyện tư duy tài chính. Vì đây là những thứ không ai có thể lấy đi. Giữ được vốn, giữ được quyền lựa chọn. Nếu bạn đang ở trong một khoản đầu tư có lời, đừng quên đặt câu hỏi, nếu giá quay đầu ngay bây giờ, mình có bị kẹt không? Nếu câu trả lời là có, hãy chủ động giảm rủi ro. Còn nếu bạn chưa tham gia, đừng vội vàng. Cơ hội trên thị trường không bao giờ có giới hạn. Giữ được vốn là giữ được quyền lựa chọn. Tôi biết, nói thì dễ làm mới khó. Nhưng tôi tin rằng, trong mọi hoàn cảnh, người kiên nhẫn và tỉnh táo sẽ luôn có lợi thế. Đầu tư không phải là cuộc đua tốc độ, mà là hành trình đường dài. Khi bạn có chiến lược rõ ràng, bạn sẽ không bị cuốn vào những câu chuyện làm giàu nhanh. Bạn sẽ biết lúc nào nên hành động, lúc nào nên đứng ngoài. Và quan trọng hơn, bạn sẽ vẫn đứng vững sau mỗi cơn bão. Với tôi, đầu tư không phải là một cuộc đua tốc độ, mà là một hành trình đường dài. Mục tiêu không phải là thắng trong một trận, mà là tồn tại đủ lâu để thắng trong cả cuộc chơi.
Trong một thế giới mà mọi thứ có thể thay đổi chỉ sau một đêm, việc giữ được bình tĩnh và bảo vệ những gì mình đang có. Đôi thế giới mà mọi thứ có thể thay đổi chỉ sau một đêm. Việc giữ được bình tĩnh và bảo vệ những gì mình đang có, đôi khi lại chính là chiến thắng lớn nhất. Lời kết giữ tiền giữ cơ hội. Và đó là lý do tôi luôn nhắc lại, giữ tiền quan trọng hơn kiếm tiền. Bởi vì khi bạn còn tiền, bạn còn cơ hội. Còn khi đã mất hết, mọi cơ hội đều trở nên vô nghĩa. Cảm ơn bạn đã đồng hành cùng Phú Lâm qua loạt bài này. Nếu bạn thấy những phân tích này đáng suy ngẫm, hãy chia sẻ để nhiều người cùng nhìn rõ hơn bức tranh kinh tế mà chúng ta đang sống trong đó. Và nếu bạn vẫn đang ở đây, hãy để lại một bình luận, không cần dài, hoặc để lại số 1 thay cho lời muốn nói. Bởi trong một nền kinh tế đầy biến động, sự tỉnh táo là tài sản quý nhất mà chúng ta có thể sở hữu.